Chào các bạn. Hôm nay tôi khoe các bạn cái công cụ chia sẻ bài, tự động chia sẻ bài Facebook nha. Tôi có trang web này. Trang này của tôi ấy, nó tự lấy tất cả các sản phẩm của Sen Đỏ này, Tiki này, về bày lên đây rồi bán. Đấy, hưởng hoa hồng theo asset chơi này. Tôi có cơ sở dữ liệu ở đây. Đấy, chỉ cần một đoạn code như thế này, viết bằng Python cho nó chạy thường xuyên, chạy trên máy chủ. Đây này, sản phẩm tự động post chia sẻ trên Facebook nha. Được chưa? Đây 1 phút này, 5 phút này, 9 phút này. Lưu ý là phải để thời gian nhá, tối đa là khoảng cách gần nhau khoảng độ 2 đến 3 phút, không là nó lóc cái tài khoản nhá. Yeah. Thôi, thế là đi nhậu, chờ tiền nó đổ về nhá. Anh chị em nào cần thì post